Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, The Sister in Love là một bộ phim năm 1974 của Mỹ do Joseph Ruben viết kịch bản và đạo diễn. Đây là bộ phim đầu tay, khởi đầu cho một sự nghiệp kéo dài trong suốt gần 30 năm làm đạo diễn của ông. Phim có sự tham gia của các diễn viên John Savage, Win Macmillan, Anne Saxon và Meredith Bayer. Cốt truyện của bộ phim xoay quanh một anh chàng hippie sau khi trở về với gia đình đã bị vướng vào những câu chuyện tình yêu với những người chị dâu của mình. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Anh chàng đẹp trai Robert Strong, do John Savage thủ vai, trở về nhà sau khi đi du lịch khắp nước Mỹ để gặp lại người anh trai Edward. Anh ta nhanh chóng bị quyến rũ bởi Jonna, người vợ gầy gò quyến rũ của Edward, đang tắm nắng trên bể bơi sau nhà. Jonna nhanh chóng nhận ra Robert và họ trao nhau một cái ôm thân thiện. Sau khi đoàn tụ với Edward, Robert phát hiện ra những điều khá đặc biệt giữa anh trai Edward và chị dâu Jonna. Edward thừa nhận với Robert rằng anh ta đã lấy một tình nhân mới tên là Deborah, nhưng anh ta cũng không hoàn toàn bỏ rơi vợ mình, và chứng minh điều này bằng cách đưa Deborah đến nhà khi Jonna về nhà. Lúc đầu cả hai người phụ nữ thân mật với nhau và thực sự tỏ ra thân thiện. Sau đó cả hai bắt đầu cuộc chiến và đẩy nhau xuống hồ bơi, trong khi Edward và Robert đang quan sát từ cửa sổ. Jonna cũng bị hấp dẫn bởi vẻ đẹp trai và sự hài hước của Robert. Cô chủ động quyến rũ anh ta và mối quan hệ của họ nhanh chóng được phát triển. Lúc này, Edward nói với Robert rằng anh ấy đang gặp khó khăn và hỏi Robert liệu có thể đi lấy một gói hàng cho anh ta ở Canada được không, vì anh ấy không thể tự làm được. Robert nhận lời trong sự ép buộc, vì trong lòng thực sự không muốn. Như một động lực bổ sung, Edward cử Deborah đi cùng để làm cho công việc trở nên hấp dẫn hơn. Sau khi Robert nhận được gói hàng, anh ta mở nó ra và nhận ra rằng anh ta hiện đang tham gia vào một thứ mà anh ta không bao giờ muốn tham gia. Nhưng ngay từ đầu, đây đã là một phần trong kế hoạch của Edward, và bây giờ anh ta đã để lại cho đứa em trai và cô tình nhân mới của mình một cái kết đầy bất ngờ. Khi Robert phát hiện ra rằng mình bị lừa vào vụ buôn lậu ma túy, mọi thứ sẽ nhanh chóng xuống dốc. Anh đem toàn bộ số ma túy đổ xuống một con sông. Deborah cũng cảm thấy ghê tởm khi bị chồng của mình lừa, nên hoàn toàn ủng hộ hành động của Robert. Trong quá trình di chuyển cùng nhau, cô cũng đã phải lòng Robert. Sau vụ việc này, cô hoàn toàn ngã gục vào trong vòng tay của Robert. Họ nhanh chóng có một cuộc làm tình nóng bỏng trên bờ sông, sau đó trở về khách sạn. Đây là bộ phim đầu tiên của đạo diễn Joseph Ruben, một đạo diễn tài năng vào những năm 90, với những bộ phim kinh dị bóng bẩy như The Stepfather năm 1987 và The Good Son năm 1993. Khi thực hiện bộ phim The Sister in Love, ông đã chứng minh cho mọi người thấy rằng mình không phải là một kẻ nghiệp dư. Ông ấy mang đến một cảm giác chân thực tuyệt vời, với những cảnh quay tự nhiên và không bị cắt xén. Nhưng vấn đề lớn nhất mà bộ phim gặp phải có lẽ là nó quá chậm, gây ra sự khó chịu trong hầu hết các phần. Rất có thể bạn sẽ ngủ quên trước khi bộ phim kết thúc. Dàn diễn viên cũng rất thành công với các nhân vật mà họ vào vai. John Savage diễn xuất rất tốt, là một diễn viên kiêm nhạc sĩ. Anh ấy đã viết và biểu diễn 3 bài hát gốc cho bộ phim. Nhân vật Robert Strong mà anh ấy thể hiện là một thanh niên đẹp trai, nghiêm túc nhưng rất ngây thơ và hơi vô tri. Tuy nhiên chính vẻ thuần khiết quyến rũ cộng với khiếu hài hước dí dỏm của anh ấy đã quyến rũ vợ và tình nhân của người anh trai. Khi hai anh em đang quan sát hai người phụ nữ trẻ ghen tị với nhau, vật lộn la hét trong một bể bơi ở sân sau rộng rãi, người em trai John Savage nói với người anh trai rằng anh phải là một loại đàn ông nào đó để có thể khiến hai người phụ nữ tranh giành. Và cuối cùng, Savage đã phát triển mối quan hệ với cả hai người phụ nữ. Có 6 hoặc 7 cảnh khỏa thân và 4 hoặc 5 cảnh làm tình kéo dài 2 phút liên tục. Tất cả đều diễn ra giữa John Savage và hai nữ diễn viên chính. Diễn xuất của các nữ diễn viên chủ yếu là cởi áo và không ngại khỏa thân, cùng với một số lời thoại giả dối được đưa vào. Cả Anne Saxon và Meredith Bayer đều trút bỏ thêm y trong cảnh ân ái với Savage. Đây là bộ phim đầu tay của Anne Saxon và cũng là bộ phim duy nhất mà cô ấy tham gia. Điều này thực sự đáng tiếc, bởi vì cô ấy chắc chắn là một con cáo và hầu hết nội dung khiêu dâm của bộ phim đều xoay quanh sự xuất hiện của cô ấy. Trong khi đó, Meredith Bayer là một cô gái trẻ trung xinh đẹp, đáng yêu và gợi cảm. Mặc dù không được đánh giá cao, nhưng cô ấy đã thể hiện vai diễn của mình một cách duyên dáng và vui vẻ. Cũng không thể bỏ qua Win Macmillan vì sự kết hợp giữa vẻ ngoài bảnh bao, sự quyến rũ và tinh tế, được kết hợp với sự dí dỏm và cách tiếp cận nham hiểm, đã khiến bộ phim hoạt động tốt. Mặc dù những cảnh quay tình dục khá nhẹ nhàng và lành mạnh, nhưng bộ phim vẫn bị xếp vào loại R vì một số cảnh bạo lực. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.